Việt An xin mến chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh. Hôm nay Việt An xin chia sẻ cùng mọi người một món rất là hấp dẫn. Ở bên ngoài của nó là một lớp bánh mì giòn giòn, bên trong là lớp phô mai kéo sợi. Thì bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu nha. Phần nguyên liệu hôm nay cũng khá là đơn giản, mọi người có thể tìm thấy ở dưới phần miêu tả của video ha. Đầu tiên mình sẽ đi làm phần vỏ bánh mì ha các bạn. Mình dùng 170g bột mì đa dụng, rồi một muỗng vơi đường và một chút xíu muối. Rồi mình trộn lên trước khi mình cho men vào ha. Mình cho vào đây một muỗng cà phê men nở, hay còn gọi là men làm bánh mì ha các bạn. Rồi mình sẽ đi đánh đều quả trứng lên. Mình sẽ chừa lại khoảng 1/3 quả trứng để mình quét lớp phía ngoài của bánh ha. Phần còn lại thì mình sẽ cho 80ml sữa tươi vào. Rồi mình sẽ đem đổ vào phần bột khô luôn. Mình vừa đổ và vừa trộn cho phần bột của mình đã thấm hết nước ha các bạn. Sau khi phần bột khô của mình đã thấm hết nước thì mình sẽ cho vào đây khoảng 10g bơ. Mình có thể thay bằng 10g dầu ăn ha. Phần bột của mình nó khá là mềm. Sau 1 đến 2 phút nhào thì nó sẽ dính tay. Thì mình sẽ đậy lại và để ở đây khoảng chừng 20 phút. Sau đó mình sẽ quay trở lại nhào tiếp ha các bạn. Bột của mình lúc này đã dẻo lại rồi nè. Và mình sẽ nhào từ từ. Các bạn không nên nhào bột quá vội ha. Nếu các bạn nhào quá nhanh thì bột của mình nó sẽ bị dính tay. Và bột của mình nó còn dễ bị sần nữa ha các bạn. Nếu mà dính tay thì các bạn cứ để đó một tí rồi mình nhào tiếp ha. Mình nhào từ 4 đến 5 phút thì bột của mình sẽ mịn như thế này. Bây giờ mình sẽ cho bột nghỉ ha. Trong thời gian đó thì mình sẽ đi chuẩn bị phần nhân. Hôm nay thì mình dùng một gói 3 loại phô mai khác nhau luôn. Các bạn có thể sử dụng phô mai kéo sợi cũng được ha. Rồi mình cho vào đây một ít hành ngò băm nhuyễn, một ít hạt tiêu. Nếu có lá thơm thì các bạn có thể cho vào đây lá thơm, bột tỏi. Rồi sau đó các bạn sẽ vắt thành những viên tròn. Nếu các bạn muốn làm bánh to thì mình sẽ vắt khoảng chừng 15 đến 17g. Còn nếu các bạn muốn làm bánh nhỏ hơn thì mình vắt khoảng chừng 10 đến 12g là được ha các bạn. Nếu lần đầu tiên các bạn làm thì mình làm các viên phô mai hơi to, nó sẽ dễ chiên hơn là các viên nhỏ ha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ cho nó vào tủ lạnh trong lúc đợi bột nở lên ha. Sau khoảng 1 tiếng thì bột của mình nó nở lên. Mình sẽ không nhào lại bột nhưng mình cần phải làm xẹp bột ha các bạn. Rồi sau đó mình sẽ rải khá bột khô vì bột của mình nó rất là mềm ha. Rồi mình sẽ chia bột theo cái số lượng nhân mà ban nãy mình đã vo được. Sau khi chia bột xong thì mình sẽ đi túm phần bột lại như thế này. Mình sẽ gấp cái phần mép vào giữa để cho cái phần mịn của bột nó lồi ra ngoài, để cho bánh của mình được đẹp hơn ha các bạn. Mình sẽ làm nhanh tay để cho bột không bị khô ha. Rồi sau đó thì mình sẽ cho phần phô mai vào giữa của bột. Thì phần gói này nó rất là dễ các bạn, tại vì bột của mình nó rất là mềm và dính nữa, cho nên mình sẽ rất là dễ để gói bánh ha. Nhưng mà các bạn chú ý là mình cần phải hàn lại cái mối nối cho thật chặt ha. Sau khi đã vo xong thì bây giờ mình sẽ để bột ở đây thêm 30 phút nữa cho nó nở lên một chút ha. Rồi bây giờ mình sẽ đi phết bánh với phần trứng gà ban nãy còn lại. Các bạn cho thêm một lượng nước tương đương với phần trứng gà nữa để cho mình phết mặt bánh được dễ hơn ha. Nếu các bạn muốn viên phô mai của mình nó có màu đậm thì các bạn phết nhiều trứng. Còn nếu các bạn muốn nó có màu nhạt hơn thì mình phết một lần là được rồi ha các bạn.
Thì bây giờ là một giai đoạn rất quan trọng, đó là mình sẽ đi cấp đông cho nó ha. Mình sẽ cho vào tủ đông ít nhất là 3 tiếng đồng hồ ha các bạn. Nếu mà phô mai của mình nó không đông thì khi các bạn chiên nó sẽ bị xì ra ha. Mình cần phải chiên bánh ngập dầu. Mình sẽ cho bánh vào lúc dầu của mình nóng lên ha. Mình không để cho dầu của mình quá sôi ha các bạn. Các bạn có khoảng chừng 5 đến 7 phút để có thể làm cho phần vỏ bánh của mình nó vàng lên. Mình chiên được càng lâu thì bánh của mình sẽ càng giòn lâu ha các bạn. Mình sẽ chiên bánh từ từ và các bạn đảo thường xuyên ha, để cho bánh của mình nó được phồng đều. Nếu các bạn thấy phô mai bị xì thì các bạn hãy nhanh chóng vớt ra, nếu không thì dầu của mình sẽ bị khét ha. Thì để tăng độ giòn cho bánh, các bạn có thể lăn ở phía ngoài một lớp bột xù hay còn gọi là vụn bánh mì ha các bạn. Mình sẽ giã ra cho nó thật là nhỏ để cho phía ngoài nó được đẹp hơn ha. Và mình cũng chiên tương tự cho đến khi nào bánh của mình vàng đẹp thì lấy ra ha các bạn. Vậy là toàn bộ phô mai của mình đã chiên xong. Phần phía ngoài của nó giòn tan và vàng rụm, bên trong là lớp phô mai mặn mặn, có vị của ngò, hành, tiêu rất là thơm ha. Và nếu các bạn cho thêm bột tỏi thì nó càng hấp dẫn. Việt An chúc mọi người sẽ thành công với công thức này. Việt An xin mến chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo nha. Bye bye.